Xin chào các bạn, mình là Neo Cường Phạm và hôm nay mình sẽ có một clip rất thú vị chia sẻ về kinh nghiệm sơn Gundam Gunfly của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một kỹ thuật sơn khá là thú vị khi nó đơn giản thôi nhưng mà cần phải luyện tập một chút, nhưng mà nó sẽ cho ra một cái hiệu ứng khá là đẹp nếu mà chúng ta làm đúng cách. Kỹ thuật hôm nay mà mình muốn giới thiệu cho các bạn nó có tên tiếng Anh là Gradient, tên là Gradient, viết như thế này. Mình cũng không rõ tên tiếng Việt là gì, tại vì mình tìm một số tư liệu về tiếng Việt không có, như Neo tự gọi nó là kỹ thuật chuyển màu bằng airbrush hay là bằng sơn phun sơn xịt. Thì nếu mà các bạn nào mà biết rõ cái tên của tiếng Việt của nó là gì thì có thể chia sẻ xuống phía phần bình luận cho Neo nhé. Thì với kỹ thuật gradient hay là kỹ thuật màu chuyển bằng sơn airbrush thì Neo có một số ví dụ ở đây. Ví dụ như con Gundam Tri Burning mà Neo đã sơn đợt trước. Nếu các bạn mình zoom kỹ vào nhìn này, nếu các bạn thấy thì ở trên các phần cánh hay các phần hiệu ứng của nó thì Neo đã sơn một cái lớp màu vàng gold ở cái phần đầu này hay là ở trên các phần vai của vật lửa này. Nó không chỉ là cái màu clear màu lửa nữa mà nó có thêm các ánh màu vàng như ở chân này. Nhìn hiệu ứng trông nó sống động hơn khá là nhiều và nhìn cảm giác có độ chuyển màu đỏ sang màu vàng. Hoặc là với con Gundam Deadside Hell này, lần trước Neo đã sơn và cũng nhiều bạn hỏi là mình sơn cái phần cánh phía đằng sau này như thế nào. Các bạn sẽ thấy là cánh của chú Gundam Deadside Hell này không chỉ là có màu đen mà ở trên đầu những cái phần cánh thì có những cái phần màu đỏ, mũi của cánh và nó lan dần xuống phía dưới. Nó tạo cho con Gundam không chỉ có một cái cánh màu đen mà có những cái phần màu lửa đỏ, màu đỏ như máu ở góc như thế này, tạo một hiệu ứng rất là khác biệt và nhìn trông cũng mạnh mẽ hơn rất nhiều nếu mà chỉ có để màu đen không. Hoặc là ở trên phần đầu mũi chân này Neo cũng sơn một chút này. Đó, thì nhiều bạn hỏi về cách sơn của cách này thì hôm nay Neo sẽ hướng dẫn cho các bạn. A few moments later. Bây giờ sẽ là tiết học và lý thuyết một chút nhá. Để sơn được cái màu này thì chiến lược của mình đặt ra sẽ là yêu cầu cái thứ tự sơn. Ví dụ chúng ta có một cái mảng cần sơn như thế này. Đây là một cái pad màu trắng mà mình sơn, các bạn nhìn kỹ không ạ? Để sơn được kỹ thuật này thì chúng ta sẽ phải sơn nhiều lớp và đè lên nhau, và ít nhất là cần phải có 3 lớp để có được cái hiệu ứng chuyển màu như thế. Và mình sẽ chia được các khoảng ở đây. Đây, ví dụ như thế này Là các pad mà mình sẽ cần phải sơn, và ở cái phần ngoài cùng này sẽ là chỗ màu chúng ta sẽ không sơn tới, và chỗ ngoài này là chúng ta sẽ cần cái màu đậm hơn. Thì cái lớp đầu tiên thì chúng ta sẽ sơn từ cái phần này đổ lên phía mũi. Thì ví dụ như thế này. Đây, sơn về rất là đồng màu nhau ở cái lớp này. Ok, rồi sau đó thì chúng ta lại sơn tiếp tục lớp thứ hai, nhưng nó sẽ lùi vào một khoảng và sẽ sơn từ cái khoảng này vào đến trong này. ví dụ như thế này. Đó, thì chúng ta sẽ thấy có ở đây là màu nhạt và nó sẽ đậm dần khi vào về phía bên trong. Bây giờ thì chưa thấy, nhưng mà tiếp tục vào lớp phía trong tiếp thì chúng ta sẽ sơn từ đây vào với đây. Đó, thì nó sẽ có độ nhạt ở phía bên tay trái này và đậm dần vào phía bên tay phải. Và chúng ta sẽ thấy là nó đậm dần khi chúng ta bắt đầu tô tiếp vào phía bên trong nữa. Đó, bắt đầu đã thấy màu chuyển đấy. Và cái lớp cuối cùng thì chúng ta sẽ sơn khá là đậm ở cái chỗ này. Đó, về lý thuyết cơ bản thì sẽ thấy như thế này. Chúng ta sẽ sơn nhiều lớp và các lớp thì nó sẽ đi dần về phía mũi của cái phần pad mà chúng ta muốn sơn. Và các bạn nếu mà nhìn ở đây thì sẽ thấy được là nó có phân hóa đậm nhạt khá là rõ ràng, khi nhạt ở đây và đậm ở phía này, đúng không? Ok. 2 hours later. Quay trở lại với các pad Gundam ở đây thì mình có một số pad hiệu ứng màu clear, màu lửa như thế này, và Neo sẽ sơn các pad này có hiệu ứng màu chuyển ở phía đầu một chút. Đây là đầu của em Gundam SD Tôn Quyền, và mình sẽ sơn cái phần đầu của em này có cái màu lan từ màu đỏ lên trên phía trên này là có màu vàng. Và các pad lửa khác Neo cũng sẽ sơn. Rồi các bạn xem kết quả sẽ thế nào nhé.
Ok, Neo đã sơn một số part này là có màu chuyển rồi. Và đây là kết quả cuối cùng của mình thu được. Các part ngoài cái màu đỏ clear thì nó còn có một cái phần là có màu ánh nhũ lên nữa. Và đặc biệt là cái phần đầu này, đây, cái phần đầu này không chỉ là có là màu đỏ clear nữa mà đã có thêm màu vàng ở phía trên, nó chuyển lên phía trên thành màu vàng này. Nhìn trông khác biệt là khá là nhiều, nhìn trông ấn tượng hơn. Đây cái part này thì là màu vàng và sơn chuyển lên một chút màu đỏ ở phía đầu này. Hai part này mà kết hợp với nhau thì đẹp tuyệt vời. Đây như thế này. Đó. Cái kiểu sơn này thì chúng ta cũng có thể áp dụng nhiều dạng khác nhau. Ví dụ như là mình sơn ở trên effect phần lửa cho con Try Burning này thì thấy rất là hợp luôn. Và nhìn màu sơn, nhìn màu lửa tạo cảm giác ấn tượng hơn khá là nhiều. Với kỹ thuật sơn này thì chúng ta có thể sơn bằng airbrush hay là sơn bằng bình xịt đều được cả. Như là con Gundam Darkside Hell này là mình đã sơn các phần cánh như thế này, với cái phần màu chuyển đỏ đỏ là sơn bằng bình xịt của Samurai. Mặc dù là cũng sơn được nhưng mà nếu mà sơn bằng airbrush thì nó sẽ dễ đẹp hơn. Tức mình không bảo là sơn bình xịt là không thể nào sơn được, nhưng mà nếu mà mình sơn bằng airbrush thì nó sẽ dễ đẹp hơn là mình dùng bằng sơn bình xịt. Sơn bình xịt thì có thể sơn những cái phần mảng lớn như thế này thì ok, còn những cái mảng nhỏ bé xíu xíu như thế này mà sơn bằng bình xịt thì Neo thấy là tương đối là khó đấy. Ok, vậy là kết thúc bài chia sẻ của Neo về một kỹ thuật sơn khá là đơn giản nhưng mà rất là ấn tượng. Các bạn hãy xem một số mẫu mà Neo đã sơn theo cái kỹ thuật này nhé. Vậy là kết thúc bài chia sẻ của mình về Gundam. Nếu các bạn nhận được một điều gì mới từ clip thì đừng ngại cho mình một like, subscribe kênh của mình và chia sẻ cảm nhận ở phía dưới phần bình luận để mình có động lực để làm các video tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại. Bye!